Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng làm món mực xào đơn giản thôi, nhưng qua đó mình sẽ mách các bạn kiểu cắt mực mắc võng sao cho đúng cách, dễ cắt nhưng rất đẹp. Công thức pha sốt xào đặc biệt thơm ngon, thành phẩm đẹp mắt, nhìn hay ngửi mùi thơm thôi là đói bụng liền luôn. Nào chúng ta cùng thực hiện ngay nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi làm. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sơ chế ớt chuông ha. Các bạn bỏ hạt và cắt dọc ra như thế này. Mình sử dụng 3 màu ớt cho đẹp ha. Các bạn thay thế ớt chuông bằng ớt ngọt hoặc là ớt sừng không cay cũng được. Hành tím thì mình dùng khoảng 60g, cắt lát ra như thế này. Tỏi thì mình dùng 50g, cắt lát ra luôn ha các bạn. Mình dùng thêm 70g gừng, một nửa thì mình cắt lát. Còn một nửa thì mình cắt sợi to to như vậy. Thêm một ít hành lá, mình cắt khúc ra như vậy ha các bạn. Để làm món xào này đó, các bạn chọn mua mực nào cũng được. Có thể mình chọn đầu mực hoặc là bạch tuộc cũng ngon ha. Hôm nay mình có mực nang nè, đã được làm sạch sẽ như thế này. Mình cũng đã rửa với muối và gừng để bán đi mùi tanh của mực. Con mực này có trọng lượng khoảng 700g nên cái phần thân mực nó hơi lớn. Mình sẽ cắt nó ra làm 3 miếng hình chữ nhật như thế này. Và để cho món ăn nhìn đẹp mắt hơn á, thì mình sẽ cắt mực thành hình mắc võng. Lưu ý là dao phải bén nha các bạn. Mình nghiêng dao khoảng 45 độ nè. Rồi mình bắt đầu cắt từ cạnh dọc xuống tạo thành những đường xéo song song và đều nhau như thế này. Khoảng cách mỗi đường chừng 4 đến 5mm ha. Độ sâu thì khoảng bằng phân nửa độ dày của miếng mực là được ha. Mình cắt xéo ngược lại thành những đường song song tương tự để tạo hình mắc võng ha. Mình cắt xong nó như vậy nè các bạn. Mình tiếp tục làm tương tự như vậy ha. Tùy theo độ dày của con mực mà các bạn cắt, miễn sao là không bị đứt rời ra là được. Và cũng đừng cắt cạn quá cũng không đẹp ha các bạn. Còn cái rau mực này á, thì mình sẽ cắt ra từng đoạn ngắn. Phần rìa mực thì các bạn cắt theo hình chiếc lá như thế này. Pha sốt xào gồm có 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh nước tương, 1 muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng canh đường, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt, 1/3 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh tương ớt. Khuấy đều lên. Tiếp theo mình sẽ trụng phần mực này, cho nước sôi vào đây và mình cho vào 40g gừng cắt lát lúc nãy đó các bạn. Thêm 2 muỗng canh rượu trắng hoặc là rượu nấu ăn cũng được nha. Cho nước sôi khoảng 1 phút thì mình cho mực vào trụng. Mình trụng 2 phút đến 2 phút rưỡi tùy theo độ dày của mực ha. Mực vừa chín tái là được nha, không trụng quá lâu nha các bạn. Bước cuối là xào mực. Mình cho vào chảo 2 muỗng canh dầu và mình cho hành tím và tỏi vào. Kế đến là gừng và mình xào lên cho thơm nha. Khi nghe mùi thơm rồi đó thì mình tiếp tục cho ớt chuông vào. Mình mở lửa lớn và mình xào cho ớt nó chín tái.
Sau đó thì mình cho mực vào, đảo nhanh tay với lửa thật là lớn nha. Nêm vào đây nước sốt xào đã pha lúc nãy, các bạn cho hết vào luôn ha. Đảo đều cho mực thấm gia vị khoảng 1 phút. Cuối cùng thì các bạn cho hành lá vào cho thơm nè. Trộn lên một lần nữa rồi mình tắt bếp. Chỉ bỏ ra một ít thời gian công sức, mình đã hoàn thành xong món mực xào ngon lành cho bữa cơm gia đình rồi đó các bạn. Nhìn hấp dẫn chưa nè. Mình cho ra đĩa và dùng cơm cho nóng thôi các bạn ơi. Mực thơm và giòn giòn ngon lắm luôn. Với cách cắt mực như thế này giúp cho mực vừa dễ áo sốt, nhìn đẹp mắt và lại dễ ăn nữa các bạn. Với công thức pha sốt này rất là vừa miệng đó các bạn. Vị thơm của hành, của tỏi, của gừng hòa quyện làm tăng thêm hương vị cho món ăn. Ớt chuông vừa giòn vừa có thêm màu sắc, góp phần làm cho ngon miệng hơn khi dùng. Món này rất nhanh và tiện khi có khách đến chơi nhà. Chúc các bạn có những bữa cơm gia đình thật ngon miệng nhé. Nếu thích cho mình một like, nhớ bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại ở video kỳ tới nha.